Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Quỳnh Trần TV và cuộc sống ở Nhật. Thì Quỳnh đã chia sẻ cho mọi người rất là nhiều món chả cá mà Quỳnh đã làm, như là chả cá thu, chả cá ba sa, và hôm nay thì Quỳnh lại tiếp tục chia sẻ cho mọi người một món nữa, đó là chả cá thác lác. Và ở đây hôm nay Quỳnh sử dụng tổng cộng ở đây là 1 kg cá thác lác, bên đây là 250g giò sống. Cá thác lác và giò sống này thì là Quỳnh đã để trong ngăn đá để cho nó bây giờ là nó dẻo dẻo nha mọi người. Nó dẻo dẻo, mình bẻ được như thế này nè là được nha. Thì mình để như vậy thì mình sẽ quết nó sẽ dai và giòn hơn. Mọi người có thể sử dụng là cá thác lác không, hoặc là mình có thể cho thêm một ít giò sống vô, mình pha lên cho cái vị nó ngon và đậm đà hơn nha. Giò sống ở đây thì Quỳnh cũng sẽ cho vào luôn. Một cục như thế này thì nó hơi bị khó quết á, thì cũng sẽ xé nhỏ nó ra luôn nha. Bây giờ ở giữa thì nó cũng đang có lớp đá đó. Để cho gia vị vào bên trong phần chả cá này luôn, Quỳnh sẽ cho vào đây là 5 muỗng bột nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê muối ăn. Khi mình làm chả cá mình phải bỏ muối vào để cho cái chả cá nó săn lại, nó sẽ ngon hơn nha. 5 muỗng đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê tiêu. Quỳnh có là tỏi, ớt, hành và hành lá. Cái phần này mình quết xong thì mình mới cho vào nha mọi người. Chả cá này thì Quỳnh sẽ bật nút, Quỳnh đánh trong vòng 5 phút. Quỳnh sẽ cho ra chén là 2 muỗng canh bột bắp hoặc là bột khoai tây. Mình không sử dụng bột năng nha. Mình có là baking powder, 2 muỗng cà phê gạt ngang. Lý do tại sao mà khi mà Quỳnh pha những cái bột này mà Quỳnh không dùng bột năng là bởi vì mình dùng bột năng cho tất cả những cái món chả của mình, khi làm ra xong thì nó rất là bở, nó không ngon lên. Hết cái chén bột mà hồi nãy Quỳnh pha vào đây thì gồm có là bột khoai tây và bột nở. Rồi mình sẽ vét nó cái này xuống luôn để cho cái bột của mình nó sẽ không bị văng, cũng như là nó sẽ đều hơn nha, trên thành bô luôn. Bỏ bột vô xong rồi đó, mình sẽ dặn cái nút nhỏ nhất nha, để cho bột nó không bị bay lên. Thêm được 2 phút thì bây giờ mình sẽ cho cái phần chả cá nằm xuống nha. Mình sẽ cho cái chén hành, tỏi, ớt và hành lá vào luôn. Sẽ đánh thêm 1 phút nữa. Và đây là cái phần chả cá mà Quỳnh mới vừa quết xong nha mọi người. Mình phải đảm bảo là nó vẫn còn lạnh nha. Wow, nó rất là dai mọi người, rất là dai luôn. Và trong cái công đoạn này thì mỗi người sẽ ăn một cái khẩu vị khác nhau, cho nên Quỳnh sẽ lấy ra một miếng và mọi người sẽ lấy ra một miếng. Mình cho vào bên trong nước, mình luộc để mình ăn thử cái vị, hoặc là mình cho vào bên trong lò vi sóng, mình quay để mà mình thử cái vị trước nha mọi người. Hôm nay thì Quỳnh sẽ làm là 2 loại chả cá, một loại chả cá viên Quỳnh bọc chung với lại trứng cút. Thì trứng cút ở đây Quỳnh chuẩn bị rồi và Quỳnh lột vỏ sẵn luôn. Và Quỳnh sẽ làm tiếp đó là chả cá miếng nha mọi người. Trước khi mà Quỳnh làm thì Quỳnh sẽ nhúng cái muỗng múc kem vào bên trong cái thố dầu ở trên bếp. Rồi mình sẽ múc từng viên ra như thế này nè, để cho cái phần chả cá nó đều nhau nha. Rồi như thế này ha, để mình lấy ra. Rồi mình sẽ cho chả cá vào giữa rồi mình bọc lại thôi. Như vậy thì chả cá của mình nó rất là đều luôn. Mình vo tròn lại như vậy là được rồi ha. Còn mình muốn làm chả cá viên không đó mọi người, thì mình cũng sẽ nặn y như là mình nặn bò viên vậy đó. Đó, mình nặn lên như nè. Đó, mình được một cục chả cá. Thì do nó tròn lại như thế này thì khi mình chiên lên thì nó sẽ không có bị rỗng phía bên trong nha. Đủ về. Đủ về. Mình cho chả cá vào. Chả cá Quỳnh chiên nãy giờ bây giờ nó lên cái màu rất là đẹp luôn rồi nè. Bây giờ thì Quỳnh cũng sẽ vớt ra luôn nha. Khi mà mình vớt ra xong
xong thì bắt đầu nó sẽ xèo xèo xuống, nó sẽ nhân cái lớp da lên thì nó mới đúng nha mọi người. Đó. Dĩa này là một ít dầu nè, đều cái dĩa để cho phần chả cá nó không bị dính nha. Với đồ múc kem á mình sẽ cho ra đây đều hơn. Bây giờ thì mình sẽ ép ra thôi, ép ra tùy theo ý thích của mình, nó sẽ ra được cái miếng chả cá. Nói chung là cái miếng chả cá này khi mình làm á thì mình tém gọn cho nó tròn lại là được nha mọi người. Cái dĩa mà hồi nãy mình đã ém tốt nha, đó mình cho vào như thế này thôi, rất là dễ luôn. Rồi và đây là cách thứ ba Quỳnh chiên chả cá nha. Quỳnh sẽ cho một ít dầu lên trên cái dĩa giống y chang nhảy luôn, cho miếng chả cá lên, đè bẹp miếng chả cá ra nè. Đó, lúc mình sắn á mình nhớ nhúng nước nha, không phải nhớ nhúng dầu nha mọi người, nhớ nhúng dầu để cho cái chả cá của mình nó không bị dính lại với nhau ha. Rồi mình có thể sắn ra thành những miếng vừa ăn tùy theo sở thích nha. Đó. Chiên chả cá xong giờ mình sẽ chiên chả giò luôn. Nước mắm luôn, mình sẽ cho vào đây là 2 muỗng đường, 3 muỗng nước ấm. Quỳnh làm theo tỷ lệ là 3-2-1, 3 nước, 2 đường và 1 nước mắm, 1 tí ti bột ngọt, 1 muỗng nước mắm. Chanh, tỏi, ớt thì mình cho tùy thích nha. Đó, mình sẽ nặn tiếp vào đây là một miếng chanh. Con dao mình khơi những cái phần chanh ở đây ra để cho nó có những cái muối chanh á, nó sẽ làm cho chén nước mắm nhìn là đẹp hơn. Cái này thì có bạn thích làm, có bạn không nha mọi người. Hồi xưa ở bên Việt Nam mình thì gọi là tóc muối chanh. Rồi sau đó thì mình sẽ cho tỏi ớt vào. Đó là bây giờ là Quỳnh đã có được là một chén nước mắm chua ngọt để mà mình chấm chung với lại chả giò ngày hôm nay nha. Rồi sao xin chào cô chú đi. Trời ơi nó ăn rồi. Chào cô chú đi. Xin chào cô chú, xin chào Tết này, xin chào. Rồi sao ăn nha, sao ăn tương cà, mình bỏ tương cà cho. Bỏ tương cà vô đây. Ok. Món tương cà là gì? Tương cà là cái này nè. Nhớ rồi. No hả? No thôi, giờ bỏ vô đây nha ha. Mẹ lấy cho xay dày cuốn nha. Cô bỏ vô đây đi. Mẹ bỏ vô đây cho con nè. Bỏ vô đây dày cuốn ok. Ừ. Để Quỳnh lấy cho con Sa ăn trước nha mọi người. Quỳnh chiên cái món này á, thì nó rất là thích ăn bởi vì bán rất là rộng rãi Nhật luôn. Hồi xưa thì người ta không có bán, nhưng mọi người bây giờ bánh chả giò rế người ta bán rất nhiều luôn. Bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh nha. Hôm nay sẵn tiện mình chiên chả cá cho nên Quỳnh chiên luôn là một ít chả giò để mà ăn chung luôn. Rồi bây giờ mời mọi người ăn chung với Quỳnh. Mình sẽ ăn trước là cái miếng chả cá nha mọi người. Ngon lắm mọi người ơi. Rồi Quỳnh xé mà nó không ra, nó dai nè mọi người, nó dai nè đó. Mọi người phải làm theo cách của Quỳnh đó thì quả mai là nó rất là dai luôn đó. Trời ơi nó dai. Cái vị nó rất là vừa ăn mà. Quá đã. Ở trong đây á mình chiên cái dạng cây vậy á, giống ở trong thành phố Hồ Chí Minh bán mọi người.
Để mình tém gọn rau lại cho mọi người dễ thấy nó. Sao nó đi chả giò? Nói đi. Sao nó đi chơi dỗ? Không có cần phải nói chữ Sa nói đi chi hết. Tại vì sao không biết tên mẹ chỉ ở Sa. Nó còn nói thêm chữ Sa nói đi nữa mà. Cái này nấu thêm một nồi bún nữa nha. Là ăn đã luôn. Hoặc là thêm nồi bánh canh nữa mà. Bỏ trứng cút vô cắt ra những đẹp ghê mọi người. Ở ngoài thì dai. Nó đi cùi ra to nữa. Ở trong á thì béo với trứng cút mà. Nhức nách luôn. Bạn nào mà không thích ăn trứng cút á, mình thử mình cho gì ta, cho trứng muối cũng được, nhưng mà lấy trồng đỏ thôi nha. Và cái trứng muối á, nguyên cái nó cũng hơi bị bự và nó hơi bị mặn á. Một cái trứng muối chắc phải chia làm 4 phần, mình nhét trên này mà ăn nó mới đã, nó ngon. Ăn hết cái này rồi mẹ cho tiền đi. Sao kỳ vậy? Cắn chưa tới nữa, cắn một nữa. Mẹ cho tiền đi. Tại sao? Cái này ăn hết cái này rồi mẹ cho tiền đi. Ngon. Đấy. Sao ăn của mẹ, sao trả tiền cho mẹ đi. Nó giò đầu nó trả mà. Rồi mẹ cho tiền đi. Gì kỳ vậy? Gì kỳ vậy ba ta? Phải công nhận là gói trứng cút ngon mà. Nếu mà mình không thích gói trứng á, mình nặn viên viên ra, như là mình nặn cái gì ta, bò viên mà nó không bị rỗng ruột nè, ăn cũng bao phê. Bây giờ mình sẽ ăn tới bên đây là một ít cái này nha. Sao mê cái này? Hả? Sao mê cái này? Trời ơi, hôm nay nói tiếng Việt mọi người. Sa mê cái này. Cái này là gì? Hồi nãy mày dạy rồi, tiếng Việt là gì? Sa mê rồi, sa mê cái này là gì? Sa mê chả giò rồi. Chả giò. Sa mê chả giò rồi. Nói đi. Sa mê chả giò rồi. Hôm nay nói tiếng Việt mọi người. Sa mê chả giò rồi. Trời ơi. Nói giòn. Cô chú cái bạn ăn đi. Hôm bữa cô chú nói cô chú các bạn ăn á, cái cô chú nói cô chú ăn mà các bạn chưa kịp ăn là sao ăn mất tiêu rồi. Nó giòn ngon quá mà. Quỳnh thấy có nhiều loại cái gì Quỳnh ta, chả giò người ta làm sẵn á, đem về mình chiên lên ăn cái vị ngon mọi người. Cô chú khi mình đâu? Cô chú chỉ xem thôi. Ý nó nói Quỳnh á là mời mọi người ăn rồi, còn cái miệng của mọi người ở đâu á mọi người. Bữa thì nó hỏi Quỳnh cô chú con mắt ở đâu, hôm nay thì nó hỏi Quỳnh cô chú cái miệng ở đâu. Cô chú xem là cô chú cũng ngồi ăn cơm với mẹ đó. Hả? Ăn con chú đi. Sang đi. Trời ơi, giờ nó lớn nó hỏi mà. Nó lớn nó hỏi mọi người.
Bây giờ á không có còn ngây thơ như lúc trước nữa mọi người. Bây giờ thấy cái gì á mà không được mắt, không ưng ý là không chịu, hoặc là mình nói cái đó mà nó chưa hỏi là nó chưa hiểu là hỏi lại. Cái chả giò này chả giò hải sản mà bởi vậy ngon ghê. Mama,ダークリセクションってわかる？ダークリセクションってお化けのステージってこと？Ba cho tao vài cuối nha. Những cái món chiên dậu mà mình phải công nhận á là nó ngon, nhưng mà ăn phải công nhận là nó mau lăn thiệt. Trời, con ngố thôi mà. Thôi sao? Ăn từ từ thôi. Để với cái tô. Ngon. Ngon. Sang thử miếng trái cây với mẹ nãy này cũng ngon. Thử coi. Tính ra là hôm nay là tới mấy cái video là Quỳnh đã chia sẻ làm chả cá nữa mọi người. Mình sẽ làm tới chả mực và chả tôm nha. Chả mực Hạ Long. Mực đó, nó giống gì nó cũng dai rồi, bởi vậy á người ta quết tay mọi người, không cần quết nhiều, nó cũng rất là dai luôn. Nó giống như là cá thác lát hoặc là cái gì quên ta, cá thu gì đó, nó dai đã ngon ghê. Ăn món chả giò nhớ Tết Việt Nam. Nhà Quỳnh mà Tết về ở bên Việt Nam mà cái món chả giò không bao giờ thiếu mọi người. Mà ở nhà đâu ai lau gói đâu mọi người, toàn mua sẵn không. Ngon quá. Chủ nhân公たけし主人公たけし。Sa này á nó sợ ma mà nít sợ ma, nhưng mà đã thích coi phim ma mà mấy cái dạng như là hình vẽ mà hình vẽ hoặc là những cái mô hình đồ chơi nó coi xong á đúng rồi vẽ con ma rồi bắt đầu nó vô nó kể mình nghe. Ngon không? Tao ăn hết đi mà cho nữa. Ok. Tới miếng này nữa nha, ngon quá. Sao làm gì vậy? Ăn hết rồi. Mama, 水飲みたい. Nè. Ôi. Trời ơi, nó bắt mình cái bưng cho nó.
Nó nói tại vì tay nó dơ rồi. Ngon không? Bữa nào mà nó ăn được món gì chung với Quỳnh là Quỳnh vui mọi người. Một ký rưỡi nha mọi người. À, 1 ký cá thác lát 250 gram giò sống mà được như đây á. Cái mâm này được khoảng, mình cho gia vị vô nữa đi, với bột nữa là được tầm khoảng 1,3 kg. Cái mâm này mình ăn được khoảng mấy người không? 4-5 người mà. Cái này là mà đem mình đi gì ta, sốt cà cũng ngon.10分で高評価してくれたわ。リサが巨大化になります。Phải công nhận là mình bỏ trứng cút vô ngon thiệt mà. Ở Nhật á thì nó cũng có chả cá mọi người. Mình mua về quay cho mọi người xem nhiều lần lắm. Cái vị ăn không giống Việt Nam mà. Chắc có lẽ là nó thiếu cái hương vị của mùi nước mắm á, trên cái vị là nó khác, với lại nó ngọt mà. Hôm nay sao ăn giỏi quá. Thôi sao? Ăn đi. Làm thế. Chứ con bóp này dễ dơ. Không? Không? Công nhận chả giò rế ngon quá mà. Ngưng nha mọi người, ngon quá. Thì mọi người ơi, cái video của Quỳnh đến đây cũng là sẽ kết thúc rồi. Quỳnh cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi hết cái video của Quỳnh. Nếu mọi người yêu thích cái kênh của Quỳnh á, mọi người hãy bấm đăng ký, like, share, ủng hộ kênh giúp Quỳnh nha. Quỳnh hẹn gặp lại mọi người ở video vào ngày mai. Bye bye. Ôi, bye bye. Yeah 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 yeah. Bye bye. Yeah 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 yeah. Bye bye. Yeah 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 yeah. Yeah. Ngày hôm bữa thì hỏi cô chú con mắt ở đâu, hôm nay thì hỏi cô chú cái miệng ở đâu. Cái miệng ở đâu? Cô chú cái miệng ở đâu? Miệng đâu? Cái miệng này nè. Chị cô chú cái miệng. Cô chú cái miệng, không phải cái miệng của Sa hả?